First one, I think, and we all know this, but the digital economy is especially dynamic and booming in Vietnam. So of course, digital economy will grow fast. Để đạt được những cái kết quả cho đến ngày hôm nay tại EVN Hà Nội thì nó bắt đầu là từ định hướng, sự cam kết cũng như là sự dẫn dắt của lãnh đạo tổng công ty. Theo một cái thống kê của Cục Phát triển Doanh nghiệp thuộc Bộ Kế hoạch Đầu tư thì chúng ta thấy là có 9 cái rào cản lớn của các doanh nghiệp trong cái quá trình thực hiện chuyển đổi số. Tôi là Vương Quân Ngọc và tôi sẽ là người đồng hành cùng tất cả các vị diễn giả và tất cả các anh chị, các bạn trong chương trình chuyển đổi số DX Talk. Xin chào mừng tất cả các quý vị khán giả đã đến với chương trình DX Talk. DX Talk là nơi chia sẻ về những câu chuyện, những kinh nghiệm xoay quanh tất cả các câu chuyện về chuyển đổi số cho các doanh nghiệp, cho các đơn vị, cho các tổ chức và đặc biệt là cho các lãnh đạo hàng đầu về lĩnh vực và đa ngành nghề. Chương trình được chúng tôi tổ chức cùng với sự phối hợp với các chuyên gia đến từ rất nhiều đơn vị khác nhau trong và ngoài nước, được thực hiện tài trợ bởi FPT Digital, công ty tư vấn chuyển đổi số hàng đầu của FPT. Tôi là Vương Quân Ngọc, là giám đốc tư vấn tại công ty FPT Digital và tôi sẽ là người đồng hành cùng tất cả các vị diễn giả và tất cả các anh chị, các bạn trong chương trình chuyển đổi số DX Talk. Trong số DX Talk đầu tiên này, tôi rất vui mừng được chào mừng các vị khách mời, các diễn giả. Đầu tiên, tôi xin trân trọng giới thiệu anh Arnaud Ginolin, chuyên gia chuyển đổi số đến từ công ty tư vấn chiến lược BCG, giám đốc hợp danh của BCG. Xin trân trọng giới thiệu chuyên gia chuyển đổi số đến từ Tổng Công ty Điện lực thành phố Hà Nội, chị Trần Cẩm Linh, Phó ban Viễn thông Công nghệ Thông tin, Tổng Công ty Điện lực thành phố Hà Nội. Xin giới thiệu chuyên gia chuyển đổi số đến từ tập đoàn FPT, anh Lê Hùng Cường, Phó Tổng Giám đốc FPT Digital. Vâng, trong số đầu tiên này, cùng với các chuyên gia, các vị khách mời của chúng ta sẽ cùng nhìn nhận về những tiềm năng chuyển đổi số tại Việt Nam. Cùng đặt trong bối cảnh chuyển đổi số đang được coi là một chiến lược phát triển mà rất nhiều doanh nghiệp cũng như các tổ chức của Việt Nam đang được ứng dụng sâu rộng trong các khâu vận hành. Các doanh nghiệp chúng ta đang chuyển đổi số như thế nào, gặp phải những khó khăn gì và có cái cách thức nào để có thể lượng hóa được thực trạng chuyển đổi số trong doanh nghiệp, để từ đó xây dựng được một chiến lược hành động cụ thể trong mình hay không. Chúng ta hãy cùng tìm hiểu và chia sẻ qua những câu chuyện với những vị khách mời của ngày hôm nay. Đầu tiên, để hình dung một bức tranh chuyển đổi số đến từ thế giới với một góc nhìn từ chuyên gia tư vấn, thì tôi muốn mời anh Arnaud Ginolin, chuyên gia đến từ công ty BCG, sẽ chia sẻ những cái kinh nghiệm của mình, cũng như là với BCG, các anh cũng vào Việt Nam rất lâu, thì các anh đánh giá như thế nào về cái hiện trạng ở thế giới, cũng như là cái góc nhìn của BCG với các doanh nghiệp Việt Nam đang thực hiện chuyển đổi số hoặc đang tiếp cận với chuyển đổi số như thế nào, có những cái gì cần hạn chế và những gì cần phải tận dụng. Xin mời anh Arnaud Ginolin. So I think it's a very, very good question. First of all, digitalization is not really a new concept. If moving to digital have been existing for quite a while, and if you think, in the late 90s, companies were already computizing or putting process into digital and also automating a process. So it has been existing, but what has changed a lot in the last, I think, 5 to 6 years is really the development of digital transformation, meaning having a more comprehensive business transformation through digital to either meet higher efficiency, improved customer experience, or innovation, or all of it together. Myself, I've been doing transformation for 10 years now, and I saw the move, from pure transformation projects. 10 years ago, you would do lean transformation, business transformation, and then gradually, having a small digital module inside your transformation, to now, full digital transformation projects.
There's few reasons for this. I would say, digital disruption, innovations are probably the key driver. The increase of computing power, the deployment of smartphone, mobile phone, development of cloud and new technologies has forced the move into the digital world. Now, I think back to your question on the trends. So global trends, actually BCG has an annual survey where we ask leaders around the world, different industries, how do they do digital transformation. I can share a few of the trends. First one is 80%, I think, of the leaders we ask have answered that COVID-19 has boosted the digital transformation. In 2020, it has forced them to respond to COVID-19 digital. But interestingly, last year, end of 2021, they say they do digital transformation not to respond to COVID-19, but to adjust to the new COVID-19 world. Because the consumer behaviors, the way you buy food online, the way you also do digital banking has changed with COVID and will remain like this. So that's some of the key trends we see. Now for Vietnam, I think we also see of course these global trends, the move to digital, but there are some specifics, and I can share 2 or 3 Vietnam specifics that we see with BCG, doing the projects with multiple industries. First one, I think, we all know this, but the digital economy is especially dynamic and booming in Vietnam. It's in terms of size and growth is extraordinary. So of course there is macroeconomics reason. The Vietnam GDP is very high. Also you have a younger population. So of course, digital economy will grow fast, but we also see a higher adoption of digital use in Vietnam, a higher penetration. For example, mobile smartphone penetration is among the highest or the highest in Southeast Asia. And you have the highest number of mobile phone in Vietnam in the top 10 countries. One of these reasons for this high adoption is actually Vietnam made a kind of a step change into the digital world, without going through some intermediate steps. If you think about it, many people have a smartphone today, but never had a laptop, and will never have it. So directly jumping into a smartphone. The same thing, some of the people, especially the growing middle income class, the first banking experience, opening an account, having an account, will be through digital banking. They will not go to the physical branch how we used to do. So this, this step change to digital means higher adoption and lasting trend. I think I can name 2, opportunities in digital transformation in Vietnam. The first one is opportunity to really build deeper digital transformation. We see our clients, they are quite quick in having a rapid solution. So having a mobile app, having a website, quickly launch. It's easy, but the real value of digital transformation is actually having first an end-to-end transformation from your front office to your back office, changing your operation, changing the way people work with digital. So this, it's a much more, let's say, lengthy and also painful transformation. It's a lot more hard work, a lot more value to unlock. And the second, I think, key opportunity we see these days is data analysis and data governance, which is also linked to the state of Vietnam economy. If you think about it, either public or private companies, those are mainly large-scale, diversified public, SOEs or conglomerates. The top 20 private conglomerates in Vietnam are all diversified in multiple industries. And when it comes to digital, they all think about, how do I build my ecosystem? How do I connect my business? How do I know, better my customers? And it's all come back, to data analysis and, data governance. That's, a brief answer to your question about trends in the world in Vietnam.
Rất là trân trọng cảm ơn anh Arnaud với những chia sẻ và những nhận định rất là rõ ràng về những cái xu hướng trên thế giới, đặc biệt là cái sự ảnh hưởng của Covid trong cái giai đoạn vừa rồi cũng không chỉ là một cái nhân tố để thúc đẩy tác động đến nền kinh tế số tại Việt Nam. Nó cũng sẽ khiến các doanh nghiệp Việt Nam, các tổ chức tại Việt Nam sẽ phải có những cái thay đổi để bắt kịp, để sẵn sàng và để thích ứng với những thay đổi mới khi mà Covid sẽ tạo ra những cái ảnh hưởng sâu rộng và những cái ảnh hưởng của cái hệ thống bình thường mới của chúng ta. Với những chia sẻ của anh Arnaud về những xu hướng hiện nay thì chúng ta sẽ thấy rằng là liên quan đến những cái xu hướng như là về hệ thống nền tảng di động, hay việc xây dựng những cái nền tảng dữ liệu, hay những trải nghiệm của người dùng, trải nghiệm của nhân viên cũng sẽ là những cái tác động ảnh hưởng đến toàn bộ những cái quá trình mà doanh nghiệp sẽ tiến hành quản trị, kinh doanh cũng như là vận hành. Cùng quay trở lại với quá trình chuyển đổi số thì tôi được biết rằng Tổng Công ty Điện lực thành phố Hà Nội đã thực hiện chuyển đổi số từ rất sớm và là một trong những công ty đầu tiên tiên phong trong quá trình chuyển đổi số của mình. Chúng ta sẽ cùng đến với một câu chuyện rất thú vị của chị Linh. Chị Linh có thể chia sẻ xem Tổng Công ty Điện lực Hà Nội đã bắt đầu với hành trình chuyển đổi số như thế nào và hiện nay những gì mà Tổng Công ty Điện lực thành phố Hà Nội đã đạt được bắt đầu trong quá trình chuyển đổi số. Xin mời chị Linh. Xin cảm ơn anh Ngọc. Từ tháng 12 năm 2019 thì EVN Hà Nội cũng đã ký một cái thỏa thuận đối với cả FPT, và bắt đầu từ cuối năm 2019 thì chúng tôi bắt đầu cái hành trình chuyển đổi số của mình. Ngay từ đầu thì với những cái nhận định là để đạt được những cái kết quả cho đến ngày hôm nay tại EVN Hà Nội thì nó bắt đầu là từ định hướng, sự cam kết cũng như là sự dẫn dắt của lãnh đạo tổng công ty. Bên cạnh đó thì nó phải có một cái nhận thức từ toàn thể cán bộ công nhân viên tại EVN Hà Nội là chuyển đổi số là đem lại lợi ích từ vị trí làm việc của mỗi cá nhân, và từ đó thì mới đem lại hiệu quả tổng thể cho doanh nghiệp. Tuy nhiên thì cái phương thức triển khai chuyển đổi số cũng là một yếu tố rất là quan trọng, mang tính quyết định. Thứ nhất đó là mục tiêu chuyển đổi số phải rất là rõ ràng. Có nghĩa là mục tiêu đấy được thống nhất từ lãnh đạo tổng công ty cho đến các cán bộ công nhân viên, cho đến từng người triển khai dự án chuyển đổi số, và mục tiêu này phải có phạm vi cũng như là giới hạn rất rõ ràng. Đấy là cái điều thứ nhất. Điều thứ hai nữa là chúng tôi lựa chọn những cái giải pháp cũng như là những cái sáng kiến số mà được triển khai trong thời gian ngắn, đem lại hiệu quả rõ rệt và có xu hướng là sẽ cải tiến cái quy trình làm việc. Tiếp theo thì cái cách thức làm việc, từ cách thức triển khai chuyển đổi số cũng khá là quan trọng. Thì phải chia sẻ thật với anh Ngọc, lúc đầu EVN Hà Nội cũng khá lúng túng trong cái việc triển khai chuyển đổi số. Cách thức triển khai như thế nào? Sau đó thì chúng tôi rà soát lại toàn bộ những cái quy trình nghiệp vụ làm việc ở trong nội bộ tổng công ty, và trên cơ sở đó thì chúng tôi số hóa cũng như là tối ưu hóa, nhưng mà được xem xét trên các phương diện. Thứ nhất là cơ sở nền tảng hạ tầng của chúng tôi. Đối với cả một doanh nghiệp đặc thù là ngành điện thì cơ sở hạ tầng nền tảng của chúng tôi đấy là lưới điện thông minh, là viễn thông và công nghệ thông tin. Cái phương diện thứ hai mà chúng tôi rất quan tâm đến đấy chính là dữ liệu. Dữ liệu ở chúng tôi là chúng tôi xem xét với khối lượng dữ liệu mà trong quá trình phát triển sản xuất kinh doanh chúng tôi đã tích trữ và phát triển được dữ liệu như thế nào. Và bên cạnh đó thì dữ liệu nữa là dữ liệu, cơ sở dữ liệu về khách hàng. Và một cái phương diện nữa mà chúng tôi cũng vô cùng quan tâm đấy là các hệ thống ứng dụng cũng như là phần mềm.
thì hệ thống ứng dụng phần mềm này nó bao gồm 2 phần. Thứ nhất là chúng tôi xem xét trên hệ thống ứng dụng mà chúng tôi đã phát triển, và xem xét là cái xu hướng phát triển hệ thống ứng dụng phần mềm trên thế giới, cũng như là nền tảng trên thế giới, cũng như là khu vực, để đem lại những ứng dụng gì cho EVN Hà Nội. EVN Hà Nội cũng đã bước đầu có những cái kết quả trong công tác chuyển đổi số. Ví dụ như là trong lĩnh vực quản lý vận hành, chúng tôi xây dựng được trung tâm điều khiển số để giám sát và quản trị cái lưới điện ở tại địa bàn thành phố Hà Nội. Chúng tôi khởi động xây dựng được trung tâm giám sát tài sản. Chúng tôi có một cái ứng dụng ngoài hiện trường thống nhất. Đối với lĩnh vực kinh doanh và dịch vụ khách hàng thì chúng tôi có phát triển được hệ sinh thái khách hàng. Chúng tôi có 90% khách hàng đã sử dụng dịch vụ trực tuyến của EVN Hà Nội. Và có một cái điểm sáng đấy là đối với cả cái công tác cấp điện mới, tức là cấp điện hạ áp và trung thế, thì chúng tôi đã làm trực tuyến. Cấp điện hay là chúng tôi giảm thiểu thủ tục cũng như là cái tiếp xúc trực tiếp giữa khách hàng và nhân viên của ngành điện để giảm thiểu được cái tiêu cực. Đây là một trong những cái pain point của doanh nghiệp chúng tôi. Và đối với cả lĩnh vực đầu tư xây dựng thì chúng tôi đã có đấu thầu số, và chúng tôi có công trường đầu tư xây dựng số. Trong công trường đầu tư xây dựng là gì? Là hồ sơ của tất cả các dự án đã được điện tử hóa, rồi nhật ký công trình ở ngoài hiện trường, cũng như là giám sát vào ra công trường, cũng như là toàn bộ cái chu trình làm việc của cái dự án đó được xây dựng trên cơ sở công nghệ cũng như là các ứng dụng hoặc là trên các nền tảng công nghệ. Trong lĩnh vực quản trị nội bộ thì chúng tôi đã thực hiện được quản trị nguồn nhân lực số và xây dựng văn phòng không giấy. Thì đấy là một vài những cái điểm sáng ở trong những lĩnh vực trọng tâm của EVN Hà Nội được chia sẻ cho quý vị và các bạn được biết. Vâng, xin cảm ơn chị Linh. Và sau đây chúng ta sẽ cùng nghe một góc nhìn khác đến từ công ty tư vấn FPT Digital. Là một chuyên gia của FPT thì xin anh Cường có thể chia sẻ những câu chuyện, những trải nghiệm của mình khi FPT Digital đồng hành cùng các doanh nghiệp trong quá trình xây dựng cái lộ trình tư vấn chuyển đổi số. Các doanh nghiệp thường hay gặp phải những khó khăn, những trở ngại và những vướng mắc gì? Xin anh Cường có thể chia sẻ những cái thực trạng này. Xin cảm ơn anh Ngọc. Thì anh Ngân Nô và chị Linh cũng đã chia sẻ những cái tiềm năng và những cái lợi ích của cái việc làm chuyển đổi số. Vậy để chuyển đổi số được thành công, chúng ta đều phải trải qua những cái quá trình, và trong cái hành trình chuyển đổi số chúng ta luôn gặp được những rào cản. Theo một cái thống kê của Cục Phát triển Doanh nghiệp thuộc Bộ Kế hoạch Đầu tư thì chúng ta thấy là có 9 cái rào cản lớn của các doanh nghiệp trong cái quá trình thực hiện chuyển đổi số. Và tôi nhận thấy là cái rào cản lớn nhất mà các doanh nghiệp thường gặp phải trong cái hành trình chuyển đổi số, đầu tiên là cái mức chi phí đầu tư về các cái công việc, về các cái ứng dụng, về công nghệ. Theo cái kinh nghiệm của chúng tôi đã thực hiện việc chuyển đổi số hợp tác với rất nhiều các đối tác trong và ngoài nước, thì chúng tôi nhận thấy cái mức đầu tư về công nghệ của các doanh nghiệp ở Việt Nam đang thấp hơn khá nhiều so với mức đầu tư về mặt công nghệ và chuyển đổi số của các doanh nghiệp trên thế giới. Mức đầu tư trung bình của các doanh nghiệp trên thế giới hiện tại đang khoảng 2% so với mức doanh thu của doanh nghiệp. Và ở Việt Nam thì đang thấp hơn khá nhiều so với cái mức đối chuẩn của thế giới. Cái mức khó khăn thứ hai trong cái hành trình chuyển đổi số mà chúng ta thường gặp phải là các cái doanh nghiệp đang có những cái thói quen, những cái hành vi về mặt kinh doanh từ lâu, và họ rất khó để thay đổi những cái thói quen, những cái tập quán kinh doanh của mình. Vậy thì những cái khó khăn đấy thường thì đã hình thành trong một cái thời gian lâu dài và khó trong cái việc thay đổi. Khó khăn thứ ba, rào cản thứ ba trong việc phát triển thực hiện những chương trình chuyển đổi số chính là việc những cái nguồn lực nội bộ của doanh nghiệp để làm sao có thể thích ứng để thực hiện việc chuyển đổi số. Ở đây các cái nguồn lực nội bộ của các doanh nghiệp thường rất giỏi trong việc là thực hiện những cái
công việc kinh doanh, những cái công việc vận hành, những công việc quản trị. Tuy nhiên họ không có nhiều kinh nghiệm trong những cái công việc về ứng dụng về công nghệ số. Đấy là ba cái rào cản khá là lớn và tôi nhận thấy trong cái việc làm chuyển đổi số. Ngoài ra chúng ta có những cái rào cản về mặt công nghệ. Các cái doanh nghiệp khi chuyển đổi số thì sẽ có những cái hạn chế trong cái việc thiếu cái cơ sở hạ tầng công nghệ số, thiếu những cái thông tin về các công nghệ số, bởi vì chúng ta thấy hiện tại thì các công nghệ số đang biến đổi hàng ngày. Hàng năm chúng ta thấy đều có những cái công nghệ mới, chúng ta có những giải pháp mới. Vậy làm sao có thể hiểu được và bắt kịp được những cái thông tin, những cái công nghệ mới đấy cũng là những cái rào cản khá là khó cho các cái doanh nghiệp. Và với những cái doanh nghiệp khi mà chúng ta đã thực hiện việc chuyển đổi số một phần, chúng ta cũng đã phát triển một số các cái ứng dụng, thì một trong những cái rào cản là làm sao cho những cái phần mềm, những cái giải pháp số mà chúng ta đã triển khai có thể tích hợp và nói chuyện với nhau để thông tin nó được thông suốt. Bên cạnh những cái rào cản về mặt nguồn lực, về mặt tài chính, về mặt công nghệ, thì chúng ta có một cái rào cản rất lớn liên quan đến con người. Đấy là cũng như vừa có câu chuyện chia sẻ của anh Agno và chị Linh, trong cái hành trình chuyển đổi số chúng ta gặp rất nhiều khó khăn. Cái việc rất là quan trọng và cũng là rào cản khá lớn là chúng ta thiếu những cái sự cam kết và sự đồng hành của lãnh đạo và sự tham gia của toàn bộ cán bộ nhân viên. Như chị Linh cũng chia sẻ đấy là để chuyển đổi số được thành công cần có sự tham gia đồng hành của tất cả mọi cán bộ công nhân viên để có một cái sự đồng lực và hợp lực cho cái chương trình chuyển đổi số này. Và hơn ai hết thì chúng ta nói cái rào cản cuối cùng liên quan đến chuyển đổi số là về dữ liệu. Các doanh nghiệp hiện tại chúng ta đang sống trong cái thời kỳ 4.0, dữ liệu chúng ta có rất nhiều, dữ liệu về kinh doanh, dữ liệu về sản xuất, dữ liệu về vận hành. Những cái dữ liệu đấy đều rất là quan trọng và sống còn đối với doanh nghiệp, và các doanh nghiệp sẽ có một cái nỗi lo sợ là dò dỉ những cái thông tin này và khiến cho cái ưu thế của mình có thể bị mất lọt vào tay đối thủ. Các cái doanh nghiệp hiện tại thì đang có những cái rào cản khó khăn như vậy. Chính vì thế một số các doanh nghiệp thì cũng đang triển khai một số các phần mềm khá là rời rạc, và điều này cũng gây nên cái hậu quả là các cái doanh nghiệp sẽ không có những cái hệ thống đồng bộ và khiến cho cái chương trình chuyển đổi số của họ sẽ không được tối ưu trong cái việc xây dựng lộ trình và phát triển hiệu quả tối ưu trong chương trình chuyển đổi số. Vâng, rất cảm ơn những chia sẻ từ anh Cường và đến từ công ty FPT Digital. Qua câu chuyện bắt đầu tiên của ba diễn giải của chúng ta có thể thấy rằng Việt Nam chúng ta không hề lạc hậu trên câu chuyện về chuyển đổi số. Với sự phân tích đến từ anh Agno và công ty BCG, Việt Nam chúng ta đang có một cái dư địa rất tốt cho nền tảng về chuyển đổi số, đặc biệt nhất là trong việc những cái ứng dụng công nghệ số và ứng dụng về các nền tảng di động và dữ liệu đang được trải nghiệm hết sức phổ biến tại Việt Nam, cũng như là những kết quả ban đầu vô cùng ấn tượng đến từ tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội EVN. Tuy nhiên để bắt đầu một hành trình chuyển đổi số, vượt qua được những khó khăn, những thách thức và những rào cản như anh Cường vừa chia sẻ, thì có cách nào để các doanh nghiệp bắt đầu một quá trình nó vô cùng chính xác, thông minh, và có cách nào để họ có thể hiểu được rằng cái sự bắt đầu đó nó là sự bắt đầu đúng? Tôi xin mời anh Agno, anh có thể chia sẻ giúp chúng tôi xem là những phương pháp đánh giá như thế nào để doanh nghiệp có thể bắt đầu với quá trình chuyển đổi số phù hợp. First of all, I agree. I think with the key success factors or the dimension that Mr. Kwong shared. And actually, in digital transformation, there is digital, but there is transformation. So is your company, the leaders, all of the employees, are they ready to transform the business? So I think it's something we all often forget. Well, I can share a few perspectives on how we will, advise to do a digital maturity assessment. But, I want also to point out that each company, each culture is different. So there is no perfect solution. But it is a critical question. Actually, when we do this global digital transformation survey, the answer of the leaders is only 35% of the digital transformation are successful. The rest, the leaders, for 65% of it, they don't think it's satisfactory. Either the digital transformation did not deliver the result, or the result
came at a too high investment cost, and usually is too much of IT investment. So making a successful transformation, digital transformation, it's still a challenge. What we see, I think what we recommend, I would say, is to look at 5 key dimensions usually in terms of maturity assessment. In terms of, before getting into the core of the transformation, are you ready for it? First one is having actually in place a digital strategy, an holistic digital strategy. Meaning, do you know the why, the what, and the how of the digital transformation? And the why is actually very important and is often missing. Why do you want to digitalize your business, People focus too much on the how, which is deploying a technology solution. And this why can have many reasons that needs to be set. It can be to have a higher, return on investment, making more money. It can be also, to use digital as a competitive edge. So, because all of your market and competitors are going to digital, you need to move to digital. But it can also, be for innovation purpose. So there can be different reasons, but you need to set, I think, this digital strategy ahead to lead your transformation and your people. Number 2 key dimension we see is actually the leadership commitment and engagement. I think Mr. Kwong mentioned it again. It is maybe actually the number 1 criteria to lead a transformation. To have the leaders fully committed and also having them understanding the digital topics. So these days, we do in Vietnam and other countries, BCG, we do a lot of digital trainings or digital, workshop to, I can say to train the leaders to the digital topics, to talk to them about what is cloud computing, what is blockchain, what is, data analytics, for them to have a first understanding of these topics. And even for me, I regularly get updated. Because if leaders don't understand what digital is about, how can they commit, significant amount of money? How can they commit, to their employees? So this leadership commitment is critical. Number 3, I think what we see to assess in terms of maturity is the culture, the mindset. Is your company ready to make a step change? Are your employees, ready to do it? And if I'm being more specific, also to complement the points raised, is especially the agile mindset, the agile culture. So agile is really about how do we deploy a rapidly solution? How do we test, maybe fail, and learn from it, and repeat and retest? So this all, I think, agile mindset topic is critical. It's also a proven approach to deliver. And finally, it's about also empowering your team, having your team being responsible of what they can deliver. Without this agility, transforming in the digital world is very difficult and very complex because the digital world is moving very fast. So number 3 is the culture, especially the agile mindset and culture. I think number 4, I will go quickly, but the talent, having the right digital talent is critical. So it goes without saying, if you want to launch a digital transformation and you don't have internally the right talents, I think it's something to be solved. And lastly, I think having the right technology, IT infrastructure and data platform is quite critical. Having modular, flexible technology infrastructures, it will still enable successful transformation. We see these 5 dimensions that we recommend globally. For Vietnam, for my experience in recent projects, I would say the number 1 dimension to have a look at is definitely the talents. There is a digital talent crisis in Vietnam. How do we find a strong data scientist, data engineer, cloud engineer? So this one, it needs to be solved with the right talent attraction strategy, because everyone is competing for these talents. The Vietnam conglomerates, the banks,
companies like FPT or even BCG, and also the technology companies, Google, Facebook, are also looking at attracting these talents. So that's probably number one bottleneck. Number two, I would say, is still the culture topic that will require significant effort, and it's also linked to the Vietnam economy structure, with many companies still owned by the first generation, having the owner of the company still being present and running the business, which is very good, but sometimes it can go a bit against this agile mindset. At some point when you grow, you need to empower the team, having the team responsible, and the top leadership cannot manage day-to-day decision and interactions. So that's a rapid overview, I think, what we would recommend to companies to have a look at in terms of digital assessment maturity, and especially for Vietnam, have a look at what is your state of your talents, how do you plan on attracting them, and how do you plan on transforming your culture as well. Xin trân trọng cảm ơn những chia sẻ đến từ anh Arnaud Ginoli và công ty BCG. Anh Arnaud đã nhắc đến một cái phương pháp là phương pháp đánh giá mức độ trưởng thành số của chúng ta, và chúng ta cần phải khảo sát những cái chỉ số đó. Và đặc biệt nữa, anh cũng có chia sẻ về những cái yếu tố mà Việt Nam hiện nay đang gặp phải, đó là những cái thách thức đặc biệt liên quan đến yếu tố về con người, những nhân tài trong lĩnh vực chuyển đổi số, trong lĩnh vực công nghệ số, và những đặc trưng về văn hóa tại các doanh nghiệp Việt Nam. Để làm sao các doanh nghiệp có thể tìm ra lối đi, tìm ra được câu trả lời này, để chúng ta sẽ cùng đến với một công ty đã thực hiện việc đánh giá này và xây dựng những chỉ số này với một cái góc nhìn rất là riêng, là khi chị Linh cùng tham gia trong tổ chuyên gia trong quá trình giám sát và thực hiện triển khai chương trình quản lý chuyển đổi số tại Tổng Công ty Điện lực Hà Nội, thì bên mình có sử dụng các phương pháp đánh giá một cái thang đo nó có ý nghĩa tương tự như mức độ trưởng thành số mà anh Ginoli vừa chia sẻ hay là không? Cách chúng ta làm thế nào và làm thế nào để nó hiệu quả? Xin mời chị Linh. Cảm ơn anh Ngọc về câu hỏi này. Thực sự thì một bộ chỉ số đánh giá mức độ trưởng thành số của doanh nghiệp là để xác định doanh nghiệp đang ở đâu và sẽ triển khai tiếp những cái công việc gì trong cái lộ trình chuyển đổi số của mình, thì phải cần đến những chuyên gia làm chuyển đổi số, ví dụ như là FPT hay là anh tại BCG đây. Còn ở tại EVN Hà Nội thì trước hết chúng tôi dựa trên cơ sở bộ chỉ tiêu đánh giá trưởng thành số của Bộ Thông tin Truyền thông, kết hợp với các chuyên gia chuyển đổi số của FPT và đồng bộ với các mục tiêu chiến lược về sản xuất kinh doanh của chúng tôi, để chúng tôi xây dựng ra một cái bộ chỉ số đánh giá trưởng thành số của EVN riêng, phù hợp với cả EVN, và để đảm bảo rằng chúng tôi có những cái bước triển khai cũng như là những cái thực hiện, những cái dự án thực hiện chuyển đổi số một cách vững vàng nhất trong cái lộ trình chuyển đổi số của riêng EVN Hà Nội. Nói vui là nếu nói là thang đo thì theo ý kiến cá nhân của tôi thì có rất nhiều thang đo của nhiều công ty tư vấn, và cũng là cái tư duy thực hiện của nhiều đơn vị. Tuy nhiên, để có một cái thang đo riêng cho một doanh nghiệp đặc thù nhất định thì theo tôi là chưa có. Và cái việc xây dựng một cái thang đo như thế cho một doanh nghiệp để đảm bảo doanh nghiệp đó có thể chuyển đổi số thành công thì là phải trong quá trình xây dựng là phải rất linh hoạt và phải đồng bộ với cả mục tiêu chiến lược sản xuất kinh doanh của chính bản thân các cái doanh nghiệp đó. Thực sự thì tôi nghĩ là những người mà
đang triển khai công tác chuyển đổi số ở những doanh nghiệp đặc thù này thì xuất phát điểm của chúng tôi là thực hiện những cái nghiệp vụ không phải là làm chuyển đổi số. Chúng tôi đến từ các ngành nghề rất khác nhau nhưng mà không là người làm chuyển đổi số cho doanh nghiệp. Do đó là khi mà thực hiện xây dựng cái bộ chỉ tiêu đánh giá trưởng thành số thì theo quan điểm của tôi nên kết hợp với các chuyên gia thực hiện chuyển đổi số và các đơn vị tư vấn về chuyển đổi số là những đơn vị có kinh nghiệm tham gia đánh giá và cũng như là xây dựng lộ trình chuyển đổi số cho nhiều doanh nghiệp khác nhau thì sẽ rút ngắn được cái thời gian thực hiện và xây dựng được cái bộ chỉ số, hay nói cách khác là một cái thang đo của riêng đơn vị mình, đảm bảo rằng đơn vị mình khi triển khai công tác chuyển đổi số có lộ trình và có những cái bước đi hợp lý cũng như là rút ngắn được cái thời gian triển khai công tác chuyển đổi số cũng như là đạt được những cái thành công nhất định khi mà thực hiện chuyển đổi số. Xin cảm ơn những câu chuyện chia sẻ của chị Linh. Như chị Linh cũng vừa nhấn mạnh là để xây dựng được một bộ thang đo thì cần phải xem xét rất nhiều những yếu tố riêng, những yếu tố đặc thù, những yếu tố đặc trưng mà doanh nghiệp cần xây dựng. Vậy là một công ty chuyển đổi số và cũng tham gia vào quá trình đánh giá mức độ trưởng thành số cho rất nhiều đơn vị, thì FPT Digital thường hay gặp phải những rào cản, thách thức hay những khó khăn gì khi thực hiện công tác đánh giá này song hành cùng với cả các doanh nghiệp? Xin mời những chia sẻ đến từ anh Cường. Cảm ơn anh Ngọc về câu hỏi. Trên thực tế trên thế giới thì hiện tại cũng đang có khá nhiều các cái mô hình đối chuẩn về chuyển đổi số. Bản thân trong Việt Nam với chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025 và định hướng 2030 thì Bộ Thông tin Truyền thông cũng đã ban hành ra bộ khung chuyển đổi số, bộ khung về đánh giá về mức độ chuyển đổi số. Hiện tại thì các doanh nghiệp thì cũng có nhiều lựa chọn về các cái bộ đánh giá về chuyển đổi số khác nhau, tùy thuộc vào cái quy mô của doanh nghiệp, tùy thuộc vào cái lĩnh vực hoạt động của mình. FPT Digital với vai trò là một công ty tư vấn về chuyển đổi số thì chúng tôi cũng xây dựng được một bộ về đánh giá về mức độ trưởng thành số dựa trên tham chiếu từ những đơn vị trong và ngoài nước và hiệu chỉnh phù hợp với những cái doanh nghiệp, những cái tình huống riêng, những cái văn hóa riêng của doanh nghiệp Việt Nam. Việc đo lường toàn diện những cái mức độ trưởng thành số này thì hiện tại chúng tôi đang tập trung vào 6 khía cạnh lớn của việc đo đạc về mức độ trưởng thành số, bao gồm có việc đo đạc về mức độ trưởng thành số về khách hàng, về hoạt động vận hành, về chiến lược, về công nghệ, về văn hóa số và đặc biệt là cái mức độ data, mức độ sử dụng dữ liệu, mức độ trưởng thành về việc sử dụng dữ liệu ở trong các doanh nghiệp. Thì dựa trên 6 cái khía cạnh rất là rộng thì chúng tôi cũng phân chia nhỏ hơn nữa thành 25 các cái hạng mục con và 139 các cái tiêu chí, và mỗi một tiêu chí như vậy chúng tôi sẽ có 5 mức độ trưởng thành số cho từng một tiêu chí. Với những cái thang đo và cái mức độ trưởng thành số phức tạp như vậy thì một trong những cái khó khăn, những cái rào cản khi mà thực hiện việc chuyển đổi số, đánh giá cái mức độ trưởng thành số với các doanh nghiệp là làm sao chúng ta đánh giá được một cách khách quan và chính xác được các cái chỉ số trưởng thành số của các doanh nghiệp. Không có ai hiểu rõ hơn về hoạt động vận hành, hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp bằng bản thân những cái cán bộ đội ngũ lãnh đạo, đội ngũ quản lý và các cái cán bộ công nhân viên ở trong doanh nghiệp, và cũng không ai có khả năng đánh giá một cách khách quan hơn bằng những cái đơn vị ở phía ngoài. Bởi vì cái việc đánh giá khách quan là cái việc rất cần của một cái góc nhìn ở bên ngoài, bởi vì những đội ngũ ở trong nội bộ doanh nghiệp thì họ đã quen với những cái hoạt động nội bộ, và thường cái việc quen thuộc đấy thì sẽ khiến cho cái việc đánh giá đôi khi cũng sẽ hơi mang tính cảm tính. Với cái vai trò của đội ngũ tư vấn thì chúng tôi có nhiều cái kinh nghiệm làm việc với nhiều bên và những cái góc nhìn từ phía bên ngoài, thì việc kết hợp
với những đơn vị những cái đơn vị nội bộ ở bên trong thì sẽ mang lại cái lợi ích và mang lại những cái kết quả đánh giá một cách khách quan nhất. Ở FPT Digital, chúng tôi thực hiện việc khảo sát rất là chi tiết với các tầng lớp lãnh đạo, với các tầng lớp trưởng ban, trưởng phòng và trực tiếp với các đội ngũ nghiệp vụ để có thể trực tiếp là hiểu được những cái hoạt động nhiệm vụ của các anh em, của các doanh nghiệp, để hiểu được rõ là họ đang tận dụng, đang sử dụng những cái công nghệ số đến mức độ như thế nào. Thông qua những cái quá trình khảo sát chi tiết, đánh giá chi tiết như vậy, chúng tôi đưa lại cho các doanh nghiệp một cái góc nhìn 360 độ về việc mức độ trưởng thành số của hiện trạng của doanh nghiệp đang ở đâu. Từ đó doanh nghiệp có thể biết được cái điểm nào trong 6 cái hạng mục của họ đang yếu hơn hay là đang muốn tập trung hơn để hướng tới cái việc chuyển đổi số, tập trung vào những cái điểm thế mạnh hoặc là tập trung vào những cái điểm mà doanh nghiệp đang muốn cải thiện hơn nữa về các cái chỉ số chuyển đổi số của mình. Thông qua đó thì doanh nghiệp có thể tránh được những cái bẫy chuyển đổi số, là một số các doanh nghiệp sẽ triển khai rời rạc một số các ứng dụng và sau đó cứ nghĩ là mình chuyển đổi số thành công mà không có những cái chiến lược, những cái lộ trình để hướng tới một cái mức độ trưởng thành số cao hơn. Qua những chia sẻ, những góc nhìn và phân tích của anh Arnold, chị Linh và anh Cường, rõ ràng chúng ta có thể thấy rằng việc chuyển đổi số nó không khó khăn như chúng ta tưởng. Và với những phương pháp mà anh Arnold Ginoli, chị Linh và anh Cường cũng chia sẻ trên những bài học kinh nghiệm thực tế, các doanh nghiệp có thể lựa chọn một phương pháp khởi đầu vô cùng khoa học thông qua việc đánh giá về hiện trạng, về mức độ trưởng thành số, để qua đó chúng ta xác định được hiện trạng, qua đó chúng ta xác định được xem là những cái rào cản, những thách thức mà chúng ta đang còn phải gặp trong quá trình tiến đến những mục tiêu trong định hướng chiến lược của mình là như thế nào. Với 9 rào cản mà các doanh nghiệp Việt Nam đang gặp phải hiện nay, thì việc đánh giá mức độ trưởng thành số cũng sẽ giúp các doanh nghiệp đo lường và định vị được những ưu tiên và những mục tiêu trong chiến lược hành động phù hợp với bản thân mình. Và các doanh nghiệp sẽ có được cái sự khách quan trong quá trình đánh giá để có thể được đưa ra những quyết định nó chính xác nhất, phù hợp với những đặc thù, những đặc trưng của chính bản thân doanh nghiệp. Không chỉ vậy thì phương pháp đánh giá về mức độ trưởng thành số còn giúp cho doanh nghiệp tốt hơn trong quá trình điều chỉnh những mục tiêu hoặc điều chỉnh cách làm trong quá trình thực hiện xây dựng những cái chương trình chuyển đổi số để có thể đạt được đúng với định hướng, đúng với cả mục tiêu hoặc đúng với những sự thay đổi trong chiến lược kinh doanh, sản xuất và quản trị vận hành. Một lần nữa, tôi xin trân trọng cảm ơn sự tham gia của các diễn giả. Xin cảm ơn anh Arnold Ginoli đến từ công ty BCG. Xin được cảm ơn chị Linh đến từ Tổng công ty EVN Hà Nội. Và xin được cảm ơn anh Cường, chuyên gia đến từ FPT Digital. Và rất mong các anh các chị sẽ tiếp tục cùng đồng hành với các khán giả trong những số tiếp theo của DX Talk. Xin cảm ơn tất cả các quý vị khán giả đã theo dõi chuyên mục này. Và xin mời quý vị theo dõi trang của FPT Digital, chuyên mục DX Talk để cập nhật những nội dung sắp tới. Xin chào và hẹn gặp lại.